Chào mọi người, mình là Hương Bùi đây. Ngày hôm nay mình sẽ giới thiệu đến các bạn lịch trình 3 ngày 2 đêm khám phá Cao Bằng, nơi được ví von là viên ngọc xanh tuyệt đẹp của núi rừng Đông Bắc nha. Đây là lần thứ 2 mình đến với Cao Bằng, và lần nào đặt chân đến đây mình cũng bị mê mệt bởi cảnh sắc thiên nhiên quá đẹp. Trong chuyến đi lần này, ngoài việc ghé qua những địa điểm nổi tiếng ở Cao Bằng như là Thác Bản Dốc nè, động Nghềnh Ngao, suối Lenin, núi Mắt Thần, mình cũng sẽ trải nghiệm cắm trại qua đêm cực chill ở giữa hồ. Hy vọng những thông tin được chia sẻ trong video lần này sẽ hữu ích cho những bạn đang có ý định ghé thăm Cao Bằng trong thời gian tới. Mình vừa đáp chuyến bay từ Sài Gòn vào Hà Nội. Để tiện cho lịch trình đi Cao Bằng, mình đặt xe limousine và hẹn tài xế đón ở sân bay Nội Bài luôn. Mình đặt xe trên web vé xe rẻ với mức giá là 380k một người, thêm 20k phí ra vào sân bay nữa thì tổng cộng là 400 cành. Tiện ở chỗ là sẽ được đưa rước tận nơi nè, tiết kiệm thời gian khi chỉ mất khoảng 6 tiếng là tới nơi. Nhưng bù lại, do xe chạy ở tốc độ nhanh, lại cua nhiều đường đèo nữa nên là sẽ khá vất vả với những bạn bị say xe á nha. Chỗ mình ngủ lại bữa đầu tiên ở thành phố Cao Bằng là Green Riders House. Ở đây có dịch vụ cho thuê xe máy theo ngày với giá là 180k một ngày cho xe số. Còn đây là phòng bếp để mọi người tự do nấu nướng ăn uống nè. Ai mà mang theo vali to giống mình thì các bạn cũng có thể lấy bớt đồ ra và gửi vali ở đây, để khi chạy xe máy thì không có bị cồng kềnh nhiều hành lý nha. Thông thường thì những bạn thuê xe ở Green Riders nếu đến đây vào lúc sáng sớm thì sẽ được free chỗ ngủ trong phòng dorm tập thể. Nhưng do mình đến Cao Bằng khá sớm, lại muốn ở phòng riêng cho thoải mái nên chị chủ cũng sắp xếp cho mình phòng một giường khá là rộng rãi, đầy đủ tiện nghi chỉ với giá 220k một đêm. Còn đây là cận cảnh phòng toilet nè, rất thông thoáng, sạch sẽ và có cả bồn tắm nữa. Trước khi bắt đầu chuyến phượt ở Cao Bằng thì chị chủ đã hướng dẫn cho mình rất là chi tiết về các cung đường đi lại sao cho thuận tiện nhất. Trên đường đi, nếu có bất kỳ thắc mắc gì thì cứ nhắn tin cho chị chủ là đảm bảo sẽ được hỗ trợ tư vấn rất nhiệt tình. Ngày đầu tiên của mình được bắt đầu bằng món bánh cuốn nổi tiếng ở Cao Bằng. Ở trung tâm thành phố thì có khá nhiều hàng quán bán món này. Mình tấp vào một tiệm bánh cuốn nằm ở khu phố đi bộ Kim Đồng. Phần ăn của mình có giá là 35k, gồm 3 bánh nhân thịt, 1 bánh trứng, 2 miếng giò cùng với phần nước lèo nóng hổi. Nếu ở thành phố chúng ta thường ăn bánh cuốn với nước mắm, thì ở đây họ ăn bánh cuốn chan với nước lèo được làm từ nước hầm xương, giò chả. Ăn thử thì mình thấy vị khá là giống với nước lèo của phở. Từ trung tâm thành phố Cao Bằng, mình lái xe khoảng 1 tiếng là tới địa điểm tham quan khu di tích Bắc Bó. Trên đường đi, các bạn cũng sẽ thấy rất là nhiều cảnh rừng núi hùng vĩ hiện lên trước mắt như thế này. Cứ đi một lúc lại dừng xe chụp ảnh như mình thì nên trừ hao khoảng 1 tiếng rưỡi mới tới nơi nha. Còn đây là quầy bán vé tham quan khu Bắc Bó với giá là 50k một người, đã bao gồm vé tham quan, vé di chuyển bằng xe điện và phí bảo hiểm. Đứng chờ vài phút là có xe điện tới chở mình vào bên trong khu tham quan rồi nè. Do đoạn đường đến các điểm tham quan khá là xa, nên khi mua vé thì các bạn đã được mặc định đính kèm thêm vé xe điện để thuận tiện di chuyển. Điểm dừng chân đầu tiên của hành trình là ghé thăm đền thờ của Bác Hồ, và để lên được tới nơi dâng hương cho bác thì mọi người sẽ phải leo thang bộ một đoạn khá là xa nha. Ngoài ra, cách đó không xa là cột mốc km 0 đường Hồ Chí Minh, điểm đầu của Cao Bằng. Từ đây đi bộ thêm một đoạn nữa là các bạn sẽ thấy xe điện đang chờ sẵn để đưa chúng ta vào sâu bên trong khu di tích với suối Lenin, núi Cát Mát, hang Cốc Bó. Vừa tới nơi thì mình đã phải wow lên vì màu nước rất là trong và xanh ở đây. Đứng ở trên bờ nhìn xuống còn thấy rõ đàn cá đang tung tăng bơi lội dưới nước kìa. Có một điều thú vị ở suối Lenin là khi càng đi sâu vào trong thì màu nước sẽ càng trong xanh, vì nguồn nước ở đây được chảy ngầm từ trong núi ra. Vào tới bên trong suối thì tụi mình tha hồ chụp được 1001 bức ảnh đẹp nha. Nói chung là cứ giơ máy lên là có ngay ảnh đẹp mà không cần phải canh góc hay là chỉnh sửa quá nhiều. Sau khi tham quan Bắc Bó, mình tiếp tục di chuyển thêm khoảng hơn 1 tiếng nữa để về hồ Than Hang. Lúc này đã gần 5 giờ chiều rồi, lại có thêm mưa phùn nữa nên đoạn đường mình đi có rất là nhiều sương mù làm khuất tầm nhìn lái xe. Đường thì bé tẹo một bên là vách núi, một bên là vực, lại còn sương mù dày đặc như thế này nữa làm mình khá là lo lắng. Lúc sáng chị chủ homestay đã chỉ cho mình con đường khác an toàn và dễ đi hơn rất là nhiều, mà không hiểu sao loay hoay nhìn đường một hồi mình lại phóng xe lên đồi cao và gặp trúng cái đoạn đường này. Dù đi lộn đường nhưng mà mình thấy đây cũng là một trải nghiệm rất thú vị. Hơn 6 giờ tối thì mình có mặt ở hồ Than Hang và quyết định cắm trại qua đêm ở đây. Cứ nhắc đến địa điểm cắm trại ở Cao Bằng thì nhiều bạn sẽ nghĩ ngay đến núi Mắt Thần đúng không? Mình cũng vậy á. Nhưng sau khi suy nghĩ lại, tụi mình chuyển sang camping ở hồ Than Hang chỉ cách núi Thủng khoảng 4 km, vì ở đây có toilet riêng an toàn, sạch sẽ nè, phù hợp với mấy đứa con gái tụi mình. Mỗi lều ở đây đều sẽ có một bình đun nước ấm siêu tốc nè, ổ cắm điện, đệm có chế độ sưởi ấm. Ngay gần khu lều trại cũng có nhà vệ sinh có nước nóng lạnh.
Đây là yếu tố then chốt khiến mình chọn camping ở Hồ Than Hang thay vì núi Mắt Thần nè. Menu đồ ăn ở đây cũng khá là đa dạng với nhiều món đặc sản địa phương. Nhưng do trời rét quá và cũng đã khá trễ rồi nên mình và bạn quyết định gọi cơm suất, cơm phần tính theo đầu người cho nhanh gọn lẹ. Ăn uống no nê rồi thì ngồi sưởi ấm một xíu, xong lại trùm mền đi ngủ, kết thúc một ngày khám phá tại Cao Bằng. Hôm qua mình đến nơi trễ quá, trời tối thui không thấy được gì, nên phải chờ tới sáng mới cho mọi người xem được khung cảnh xung quanh khu lều trại. Trước khi bắt đầu một ngày mới thì phải làm ngay một ly mì gói, rồi xuống tham quan, chụp hình khu vực quanh hồ. Chi phí camping ở Hồ Than Hang là 700k cho một đêm đối với lều đôi 2 khách, 1,3 triệu một đêm đối với lều gia đình dành cho 4 khách. Ngoài ra, ở đây còn có dịch vụ chèo súp nè, tham quan một số hang động quanh khu vực này dành cho những bạn yêu thích trải nghiệm khám phá. Do hôm mình đi trúng đợt gió mùa, trời rét quá nên là mình chỉ vui chơi chụp ảnh ở trên bờ chứ chưa được trải nghiệm hết các dịch vụ ở hồ. Sau khi trải nghiệm 2 ngày 1 đêm ở Hồ Than Hang thì mình phải khẳng định đây là một địa điểm cực kỳ chill, rất an toàn, yên tĩnh và có nhiều góc chụp ảnh đẹp. Nếu không cắm trại, các bạn cũng có thể đến đây chụp hình, tham quan với giá vé vào cổng là 30k một người. Sau khi check out ở Hồ Than Hang thì tụi mình di chuyển thêm khoảng 4 cây số nữa để đến núi Mắt Thần. Chỗ vào Hồ Than Hang thì đường nhựa khá là đẹp, mà từ đoạn quẹo vô núi Mắt Thần thì ta nói eo ơi dơ khủng khiếp luôn các bạn ơi. Do hôm trước ở đây trời mưa nên là khi mình vào thì toàn là sình lầy đất đỏ thôi. Nếu các bạn chạy xe vô đây vào những ngày mưa như mình thì phải cực kỳ cẩn thận nha, vì đường rất là trơn trượt. Còn nếu bỏ xe bên ngoài để lội bộ vô núi thì phải đi bộ đường đất đỏ 2 cây số nữa nha. Cuối cùng mình cũng tới được chỗ ngắm cảnh ở núi Mắt Thần rồi nè. Từ đây đi bộ xuống một xíu nữa là tới các bãi cắm trại ở khu vực này. Nhưng mình cũng chỉ dừng ở trên để chụp hình thôi, đường bên dưới sình lầy ghê quá nên là mình không xuống tiếp được. Đây là các cô chú người địa phương đang mang đồ ăn xuống chỗ dịch vụ lều trại này các bạn. Lội bùng tham quan núi Mắt Thần xong rồi, giờ mình tiếp tục di chuyển sang Trùng Khánh để đi Thác Bản Dốc đây. Đường dơ như thế này thì xác định là phải giặt giày mới đi chơi tiếp được rồi. Trên đường đi, mình có ghé qua chợ Trùng Khánh để tìm đồ ăn trưa. Ở khu này buổi sáng người dân họp chợ rất là đông, nhưng lúc mình tới thì đã là đầu giờ chiều rồi nên chỉ còn một số sạp hàng bán quần áo hoặc là bán phở vịt quay. Nhắc tới phở vịt quay thì đây là một trong những món ăn đặc sản rất nổi tiếng ở Cao Bằng. Nếu tới đây mà không thử món này thì sẽ là một thiếu sót rất là lớn. Thịt vịt ở đây được tẩm ướp đậm đà và có mùi vị của lá mắc mật. Khi ăn thì mình thấy không hề bị ngán nha, vì không có quá nhiều dầu mỡ. Thời tiết gió mùa ở đây lạnh teo luôn, mà được ăn một tô phở nóng hổi như thế này thì đúng là quá đã. Sau khi lái xe đường dài vừa lạnh vừa mệt, làm xong tô phở mình thấy ấm người và tỉnh táo hẳn. Một món ăn đặc sản khác mà các bạn không nên bỏ qua ở Cao Bằng đó là bánh bò. Bánh bò ở đây có màu vàng xốp, được làm từ đường thốt nốt nè, men và gạo tẻ. Nhưng khi ăn thì không quá ngọt, bánh dẻo mềm và có mùi thơm, ăn không hề ngán chút nào. Đây cũng là món ăn vặt qua ngày của mình trong suốt thời gian ở Cao Bằng. Tranh thủ dạo chợ Trùng Khánh thì mình cũng có ghé ăn thử món bánh áp chao. Đây là món bánh có vỏ được làm từ bột gạo nếp, bên trong có nhân thịt heo hoặc là thịt vịt. Mọi người có thể ăn bánh này chung với nộm, người trong Nam của mình hay gọi là gỏi đu đủ á. Tuy nhiên vì đây là món bánh được chiên ngập dầu nên có lẽ là sẽ hơi ngấy với những bạn mà không quen ăn nhiều đồ dầu mỡ. Điểm đến tiếp theo của mình là động Ngườm Ngao. Ngườm Ngao trong tiếng Tày có nghĩa là hang hổ, bắt nguồn từ lời truyền miệng kể lại rằng xưa kia ở trong động từng có rất là nhiều hổ dữ sinh sống. Có 2 tuyến tham quan động Ngườm Ngao với 2 mức giá khác nhau. Trong đó tuyến cũ chỉ 45k một người, còn tuyến mới mang tính thử thách, trải nghiệm nhiều hơn với giá 195k một người. Lần trước mình từng đi tuyến cũ và thấy không có gì đặc biệt, chỉ mất khoảng 10 đến 15 phút là tham quan xong hết rồi. Nên lần này mình quyết định trải nghiệm tuyến mới để được khám phá nhiều hơn ở động Ngườm Ngao. Sau khi mua vé tuyến mới thì mình được các chị hướng dẫn viên dẫn vào phòng để gửi hành lý cũng như là chuẩn bị đồng phục để khám phá hang động. Đầu tiên là chọn loại giày hoặc là dép để đi vào hang. Mọi người có thể chọn dép tổ ong hoặc là giày chuyên dụng để leo đá, lội nước, rồi tới áo khoác phản quang. Và cuối cùng là một chiếc đèn pin để đội lên đầu hoặc là đeo vào cổ. Hang Ngườm Ngao có tổng chiều dài là 2.144m và có tới 3 cửa chính. Càng đi sâu vào trong thì nhiệt độ trong hang càng ấm. Dù bên ngoài thời tiết đang là 8-9 độ mà vào trong này thì mình thấy nóng vã mồ hôi luôn nè. Rất nhiều ngóc ngách trong hang chỉ vừa cho một người đi lọt thôi. Hay có những đoạn nhũ đá chắn ngang lối đi, buộc phải khom người mới chui qua được. Ngoài trải nghiệm leo trèo qua các vách đá thì mình cũng không ít lần phải lội suối như thế này. Với những đoạn nước cao quá thì sẽ có cầu tre vắt ngang để thuận tiện đi lại. Tổng thời gian để khám phá hết tuyến mới là khoảng 1 tiếng rưỡi đến 2 tiếng.
Đi tới gần cuối hang thì mình nhìn thấy một cổng trời rất là đẹp thông với bên ngoài. Nếu mọi người đến đây vào buổi sáng hoặc trưa thì sẽ thấy ánh sáng mặt trời len lỏi qua những cái lỗ hổng ở trên mái vòm chiếu vào rất là đẹp. Còn mình đi vào lúc xế chiều nên trông hơi tối vì không có nắng. Đến tối thì mình trở về Lance Homestay để dùng cơm tối và ngủ qua đêm. Đây là một trong những homestay có tiếng ở khu vực này, khi có vị trí ngay cạnh dòng sông Quây Sơn và chỉ cách Thác Bản Dốc khoảng 7 km. Mình gọi phần cơm suất với giá 150 cành một người, bao gồm 4 món: gà xào xả ớt, rau xào, đậu hũ sốt cà chua và nem rán. Phòng ốc ở Lance Homestay dao động từ 300 tới 900k tùy vào loại phòng mà các bạn lựa chọn, như phòng nhà sàn nè, phòng nhà đá nè, hoặc phòng ngủ dorm với mức giá là 150k một người. Sáng ra mình tranh thủ đi dạo chụp hình ở bờ sông Quây Sơn ngay trước nhà nghỉ. Mấy em chó ở homestay khôn cực kỳ luôn nha. Vừa bước ra khỏi cửa là tụi nó đã phăng phăng chạy lên trước để dẫn đường cho mình rồi. Về độ thân thiện mến khách thì khỏi phải nói luôn, thích ôm thích vuốt ve gì cũng được hết trơn á. Giờ thì mình tranh thủ ngồi bếp sưởi, chụp hình với mấy em chó một xíu rồi đi tiếp Thác Bản Dốc nè. Tới Thác Bản Dốc rồi, trước khi vào bên trong thì mình quyết định ghé vào một sạp bán nón để thuê nón lá của người Tày với giá là 20k, còn nếu mua luôn thì giá là 50k. Mình thích cái nón này lắm luôn á, nhưng do chuyến đi của mình còn dài, hành lý không còn chỗ nữa nên mình chỉ có thể thuê tạm trong lúc tham quan thôi. Thác Bản Dốc nằm giữa biên giới hai nước Việt Trung nên có tới 2 tên gọi. Ở Việt Nam mình gọi là Thác Bản Dốc, còn Trung Quốc họ gọi là Thác Đức Thiên, Bản Ước. Giá vé để vào tham quan là 40k một người. Thác Bản Dốc được mệnh danh là một trong những thác nước đẹp nhất Việt Nam, đồng thời cũng là thác nước tự nhiên lớn nhất khu vực Đông Nam Á. Nếu các bạn đi vào mùa cạn nước giống mình thì nên canh thời gian đến thác từ 10 giờ sáng đến 2 giờ chiều, vì đây là lúc mà các nhà máy thủy điện trên dòng sông Quây Sơn xả nước nên thác sẽ rất là đẹp. Trên đường vào trong, mọi người sẽ thấy có các cô chú người Tày biểu diễn hát then để phục vụ du khách. Từ phía xa kia là các bạn có thể thấy được Thác Bản Dốc rồi kìa. Một nửa thác chính thuộc về Việt Nam, nửa thác còn lại thuộc về Trung Quốc, còn thác phụ thì hoàn toàn thuộc về Việt Nam chúng ta nha. Để lên bè đến gần thác thì sẽ cần phải mua vé 50k một khách. Nếu các bạn muốn đi bè riêng, không phải ghép chung đoàn với khách lạ thì cứ mạnh dạn nói với mấy anh nhân viên sắp xếp cho nha. Những bạn nào muốn tham quan thác xuyên biên giới thì cũng có thể tham gia cái tour đặc biệt mà bên Trung Quốc đang mở thí điểm từ nay đến giữa tháng 9 2024. Theo như mình biết thì giá tour là 790k một người và thời gian chuyến đi kéo dài khoảng 5 tiếng đồng hồ, từ 9 giờ sáng đến 2 giờ chiều. Sau khi tham quan Thác Bản Dốc thì tụi mình lên xe về lại thành phố Cao Bằng. Trên đường về, các bạn nhớ dừng chân ở đoạn đường rất là đẹp, có tên là đường Tránh Án Lại để chụp hình kỷ niệm nha. Đợt mình đi thì cung đường qua đèo 15 tầng đang sửa chữa nên là không tiện sắp xếp đưa vào lịch trình 3 ngày 2 đêm. Hình ảnh mà các bạn đang xem được lấy từ đoạn clip mà mình từng đi Cao Bằng trước đây, vì đây cũng là một trong những địa điểm rất đẹp để chụp ảnh và trải nghiệm. Chuyến đi Cao Bằng của mình đến đây là kết thúc rồi. Hẹn gặp lại mọi người ở những video tiếp theo nha.